đúng lắm, mà nó lông yên đẹp mà mất đi thả nắng hài nhau xong nó sắc vô mà ai à, nó không chín đó không mà đông hay à chín đó có đông chín đó mà đông hay à hay quá quá chín đó sao vậy à dạ vâng chín đó mà em mà.